10년 이상 했기 때문에 발전 문제를 굉장히 친숙합니다. Thì thầy cũng đã từng làm trong operate cái lúc là vận hành trong vòng 10 năm nên là thầy cũng rất là có kinh nghiệm nhiều trong cái việc là vận hành nhà máy phát điện. 여러분들 앞에서 발전기를 강의하는 게 굉장히 반갑고요. rất là vui được gặp mọi người hôm nay để giảng dạy cho mọi người 오늘 강의는 1교시하고 2교시는 주로 발전기 일반적인 상황하고 발전기 정비에 대한 내용을 말씀드리고 hôm nay thì thầy sẽ dạy chủ yếu là liên quan đến máy phát điện và việc bảo dưỡng máy phát điện. 3교시에는 주로 사고 사례를 위주로 해서 여러분들에게 말씀드리도록 하겠습니다. thì phần đầu tiên thầy sẽ 시작하기 앞서가지고 제 소개를 간단히 소개를 드리면 저는 원자력 발전소에서 40여 년을 근무했고요. trước kia là thầy sẽ giới thiệu qua một chút về lịch sử làm việc của thầy. 그중에서 thầy đã từng làm việc 발전소 40 năm trong lĩnh vực phát điện. 12년 정도의 커미셔닝과 오퍼레이션 경험을 가지고 있고요. thầy đã có 12 năm trong kinh nghiệm là chạy thử cũng như là vận hành phát điện. 그다음에 12년 정도의 그 일렉트리컬 퍼실리티에 대한 정비 경험을 가지고 있습니다. 12 năm về bảo dưỡng cũng như là sửa chữa thiết bị điện tại nhà máy phát điện. 이게 이제 발전기, 변압기, 전동기 여러 가지에 대해서 경험을 많이 했고요. Và thầy thì cũng có kinh nghiệm bảo dưỡng như là máy phát này, máy phát điện này, rồi máy biến áp hay là động cơ, như là các loại máy móc và thiết bị ở trong nhà máy phát điện. 그 이후에 16년, 그 후에 이제 예전에 있던 회사 연수로 옮겨가지고 전기 설비에 대한 엔지니어를 논문해왔습니다. Và thầy đã có sau đấy thì có 16 năm là thầy chuyển về phòng nghiên cứu, thầy có 16 năm về nghiên cứu cũng như là kỹ thuật thiết bị điện. 현재는 엔지니어링 회사에서 컨설팅 업무를 하고 있습니다. Và hiện tại thì thầy đang làm ở công ty về thiết bị trong nhà máy phát điện. 처음 1교시하고 2교시의 발전기 일반적인 상황과 발전기 정비에 대해서 말씀드린다고 했는데요. Thì đầu tiên là thầy sẽ chia làm 8 mục như là thầy dạy nhé. Thầy sẽ có mục đầu tiên là về cấu trúc máy phát này. 주 내용은 다른 것 같습니다. 발전기 사양과 사용을 얘기하고요. đầu tiên là sẽ là cấu trúc máy phát 발전기 구조와 보조 시스템, và các hệ thống hỗ trợ máy phát. 그다음에 정비 인스펙션하고 정비 관련해서 발전기의 페일리어 보장과 관련 영향들을 분석해보고요. có tiếp tục với thành phần hư hỏng các phần hư hỏng máy phát cũng như là việc hỏng. 발전기 상태를 보기 위해서 어떤 검사를 해야 되는지 알아보고요. và sẽ có danh sách các loại kiểm tra tình trạng máy phát. 발전소의 건조성을 확인하기 위해서 어떤 테스트를 해야 되는지 말씀드리겠습니다. cái phần đó sẽ có các cái bài test, bài kiểm tra để kiểm tra tình trạng máy phát. 예, 발전기 일반적인 상황입니다. đây là các cái phần tổng quan của máy phát. 여러분의 발전소에 지금 제가 여러분들 매뉴얼에서 여러분들 받은 매뉴얼에서 얻은 여러분 발전소에 대한 데이터입니다. đây là các cái data mà thầy biết được là trong cái 네, 여러분들 잘 아시다시피 máy phát điện của mình luôn đấy. 50Hz에 826 MVA, 그다음에 3000 RPM이고요. như mọi người có thể nhìn thấy là từ 50Hz này, 826.000 kVA, 13.000 RPM là những cái thông số chính xác của nhà máy phát điện của mình. 예, 수소 압력은 약 최대는 5.67바까지 지금 tất cả các số liệu bên trên là từ 이 정도의 용량이면 발전기 용량은 상당히 큰 용량이고요. như cái số liệu trên bảng thì máy phát của mình là máy phát có dung lượng khá là cao. 보통 우리가 발전기 쿨링 방식을 에어로 하냐 수소로 하냐 두 가지 방식으로 나눌 수가 있는데요. bình thường thì là máy phát thì có loại cái cooling làm mát thì có nhiều loại, có thể làm mát bằng 보통 làm mát bằng nước biển. 예, 보통 300 MVA를 기준으로 해가지고 300 MV 이하는 주로 공기 냉각 방식을 사용하고요. dưới 300 mV thì sẽ làm mát bằng không khí. 그 이상은 주로 이제 수소 냉각 방식하고 물 냉각 방식 병합해서 사용하고 있습니다. Còn ở bên trên thì có thể là làm mát bằng nước biển và nước. 이 곡선은 여러분들 발전소의 발전기 특성을 나타내는 곡선입니다. Và tiếp theo là cái trang có cái sơ đồ liên quan đến 이 곡선이 의미하는 바는 수소 압력에 따라서 발전기가 낼 수 있는 출력 제한입니다. dung lượng và nó
biểu đồ nó thể hiện thương lượng của máy phát mình thay đổi theo tùy thuộc theo là nhiệt độ làm mát. X축으로는 우리가 요유 전력을 나타내고 있고 유소 전력 X축으로는 X축으로 유소 전력 이펙트 파워 Là 출력 cái luồng là ngang cái trong dòng ngang này thì là biểu hiện cho cái thương lượng của phát ra của máy phát. Y축으로는 우리가 무효 전력을 나타내고 있습니다. 무효 전력. 이거 뭐라고 해야 되나? 무효 전력. 그러니까 바로 Là không cái còn trong ghi là cái công suất mặt cảm 무효 맞죠? 무효 전력. 그래서 여러분들이 운전에 종사하시면서 발전기로 운전할 기회가 있으시면은 항상 여러분들은 우리 발전기가 지금 발전기가 어느 포인트에서 운전하고 있는가? 지금 무효 전력이 800이고 800메가와트고 유효 전력이 얼마이고 무효 전력이 얼마인지 지금 포지션이 지금 발전기 운전 포지션 여기다 항상 염두에 두고 그러니까 발전 phải có trên cái sơ đồ này để biết là khi mình phát máy phát thì nó sẽ cho cái máy phát mình đang vận hành ở cái điểm nào. Ví dụ như là có công suất phản kháng với công suất của nó ví dụ như 800 MHz 200 발전기 여기 최대됐으면 700메가와트니까 khoảng 800 MHz thì là công suất phản kháng là bao nhiêu là nó sẽ kể cái đường như vậy, sẽ kể con mình khi vận hành sẽ biết là máy phát điện của mình đang vận hành trong cái tình trạng như thế nào. 발전기가 이 곡선 내에서 운전이 되고 있으면 발전기에는 전혀 문제가 없이 운전할 수가 있습니다. Và nếu mà máy phát điện của mình vận hành đúng theo cái sơ đồ vẽ như này, đúng theo cái đường cong sơ đồ vẽ thì là nó sẽ không gặp vấn đề gì cả. 그러나 만약 여러분이 발전기를 운전하면서 이 수소 압력에 따른 이 유효 전력의 제한치를 추가한다든가 아니면 유효 전력의 제한치 추가되기 때문에 발전기는 과열되게 됩니다. Nhưng mà nếu khi vận hành mà cái thông số này nó ra ngoài cái vùng cho phép thì thường là máy phát là nó sẽ bị quá nhiệt, nó sẽ bị nóng. Đấy là một trong những tình trạng mà mình sẽ phải. 그래서 여러분 발전기를 운전하는 오퍼레이션 Q라고 그런가요? 터빈 오퍼레이터? Q인 경우에 항상 내 발전기가 지금 현재 어느 위치에서 운전하고 있다? 여기인지 그런 거 항상 염두에 두고 운전해야 됩니다. Là hiện tại là cái điểm mà máy phát điện của mình đang vận hành nó có nằm trong cái sơ đồ này không? Nó nằm trong cái vùng cho phép hay không? 그래서 여기에 지금 이 발전기가 이 국제에 담고 있는 내용이 굉장히 많은데요. 지금 우리가 아까 처음에 우리가 낼 수 있는 물전력 범위가 0.85에서 0.95까지 이렇게 지금 제한하고 있지 않습니까? 0.85? 네, 여기 0.85. 여기 0.85하고 0.95. Nếu mà cái trong cái phạm vi vừa nãy khi mọi người có thể thấy là như cái máy phát điện của mình là nó sẽ vận hành trong 그래서 우리가 0.85에서 0.95까지 지금 우리가 0.85 cho đến 0.95 đúng không? 물전력의 운전 범위입니다. 그래서 이 범위를 벗어나게 되면 여기는 운전과 건선이 열을 받는 구간이고요. Nó sẽ vận hành trong đúng cái phạm vi cho phép của 0.85 cho đến 0.95. 여기를 벗어나 이 구간이 이제 휴전자 쪽의 온도가 증가하는 구간이겠습니다. 회전자의 온도가 증가하는 구간. Nếu đấy là cái chất là đổ thổ sẽ đi. Nếu đấy đổ thổ nó sẽ làm cái con vượt qua. 어쨌든 간에 여러분이 항상 운전할 때는 머릿속에 항상 이 곡선을 염두에 두고 우리 발전기가 현재 어느 위치에 와 있다는 걸 항상 염두에 두어야 합니다. Thì đây chính là cái biểu đồ đường cong rất là quan trọng trong vận hành máy phát điện để mình biết là máy phát điện nó có đang vận hành trong cái vùng cho phép hay không. 여러분 발전기 구조도 이렇게 되는 외관이 이렇게 되는지 모르겠지만 아마 이거하고 비슷하게 되어 있을 겁니다. 메이커가 어디죠? 부산? 도시반? Máy phát điện đây là cái cấu trúc máy phát điện thì máy phát điện của mình hiện dùng 발전기 메이커가 어디입니까? của bên nào nhỉ? Busan.
부산. 그러면은 부산이면 이런 구조를 가지고 있습니다. Nếu mà Busan thì sẽ có cái cấu trúc giống giống như cái hình vẽ như vậy. 네. 로테이팅 필드 타입이고요. 그다음에 실린더리컬 로터 타입이고, 스탠딩 엑사이션 타입이고요. Nó sẽ có rất nhiều 그다음에 kiểu 내용량이기 때문에 수소와 물을 이용한 냉각 방식이고요. và sẽ có kiểu là motoring file file là kiểu quay kiểu kích từ quay và kiểu rotor hình trụ này, kiểu kích từ tích, và bởi vì là công suất cao nên là sẽ dùng làm nước bằng cả nước như là H2 hydro. 네, 그리고 보조계통으로서 우리가 수소를 이용하기 때문에 수소를 발전기 내에 가두기 위해서 발전기 실온계통이 있고요. Và sẽ có hệ thống cấp dầu bằng khí máy phát này, 그다음에 가스를 공급하기 위한 가스 펌프계통이 làm 있습니다. mát laser bằng laser máy phát. 그다음에 물을 공급하기 고정제에 물을 공급하기 위한 얘네들 스테이터 쿨링 Và 시스템이 sẽ có cả 보조계통이 hệ thống 있습니다. điều khiển khí máy phát này. 네, 이것은 일반적으로 저는 발전기의 내부 구조를 보여주고 있습니다. 꼭 여러분들 발전소하고는 같다고 할 수가 없는데요. 거의 일반적으로 뭐 발전기 메이커는 차이는 있습니다만 큰 차이는 없습니다. Và đây là cấu trúc của bên trong máy phát thì tùy từng hãng sản xuất thì nó có thể là cấu trúc nó khác nhau, nhưng mà đây là cấu trúc cơ bản của máy phát ở bên trong của đấy. 네, 가운데 부분이 이제 로타 부분이고요. Ở giữa là cái là rotor. 여기 붉은색 부분이 이제 무정자 건설이 되겠습니다. Tiếp tục là đến cái phần 2 là ổ trụ. 네, 아랫부분이 이제 발전기 발전된 전력을 외부로 꺼내기 위한 터미널 부분이 되어 있고요. 터미널 부분. Và phần bên dưới là sẽ có phần là terminal. 네, 이 모습은 공장에서 지금 발전기 고정자와 현자가 분리된 그런 모습을 보여주고 있습니다. Đây thì mọi người có thể nhìn thấy là cái máy phát điện khi mà nó ở trong nhà máy sản xuất, trước khi mà nó được lắp vào thì nó có hai phần biến điều, một cái là rotor, một cái là stator. 네, 나중에 나옵니다만 여기 이 부분이 로타 바디 부분이고요. Phần giữa là cái phần thân là cái body của 이 부분이 이제 냉각팬이 되겠습니다. nền 냉각팬. ở phần tròn tròn chính là một 네, 수소를 이제 cái quạt làm mát. 발전기 내에 수소를 순환시켜줄 수 있는 능력을 제공하는 부분입니다. Phần làm mát để đưa H2 vào. 네, 이쪽 두 가지 부분은 이제 우리 콜렉터 쪽에 냉각을 위해서 공기 공급하고 있는 그런 팬이 Phần đầu thì 되겠습니다. là lưu khí để vào để làm mát. 네, 우리가 지금 그 스테이터 쿨링원 계통에 스테이터 쿨링원에 물을 공급하는 방법이 두 가지가 있습니다. Có hai cách để đưa nước vào để làm mát. 하나는 리턴 패스플로 방식이 있고요. Có cách là 네, dùng là gọi là return pass. 하나는 원 패스플로 방식이 Cách 있습니다. thứ hai gọi là one pass. 네, 이런 리턴 패스플로 방식 같은 경우에는 주로 500에서 한 800 정도 된 사이에 발전기에 주로 적용이 되고요. 200. 사용 내가 Hoặc là cái phương pháp return pass là sẽ dùng cho các máy phát có công suất từ 800 MW trở lên. 그 이상되는 발전기는 주로 이제 냉각 온도가 많이 나기 때문에 이런 식으로 리턴 방식으로는 안 되고 그런 원 패스플로 방식으로 Cao 사용하고 hơn 있습니다. là thì bởi vì nhiệt độ cao hơn nên sẽ phải làm mát, nên họ sẽ dùng phương pháp one pass. 여러분 발전기 무슨 타입이죠? Bên mình là dùng phương pháp nào? Máy phát của mình là 나중에 한번 보세요. 아마 원 패스플로 방식으로 생각이 있을 겁니다. 네. one pass. 네, 보세요. 네. 스테이터 쿨링으로 스테이터 냉각수를 공급하기 위해서 이런 방식, 이런 식으로 설계가 되어 있습니다. Và tiếp tục là cái cấu trúc của cái cuộn dây starter máy phát. 네, 양쪽 사이드에 이제 물을 공급하기 위한 모관이 있고요. 그 모관에서 각 건선으로 공급하기 위한 테프론 호스가 이렇게 연결되어 있습니다. Như là nôm máy phát là 전체적으로 각쪽 발전기 양 끝단에 발전기 고정작업들의 냉각수를 공급하기 위한 모관이 있고, 모관, 테다가 있고, ở kiểu đầu mỗi cái máy phần cái stator ở trước thì stator trước, cái mỗi cái đầu stator nó sẽ có phần header ở cái đầu á.
거기서부터 모관에서부터 스테이터 건설까지 이제 냉각수를 공급을 하기 위한 이런 코스가 Nó sẽ có từng cái đường ống để đưa vào chống làm mát từ bên ngoài vào, thì bạn nó sẽ hình thành cái đường ống. 이 호스 역할은 절연과 그다음에 냉각수 공급하는 역할을 하고 있습니다. Nó sẽ có chức năng là thứ nhất là cách điện, và thứ hai là sẽ su 들어가는 거죠. 물, 냉각수. sẽ đưa nước và mát vào bên trong. 네, 일반적으로 모관에서 이렇게 건선에 연결된 부분은 이런 식으로 되어 있습니다. Nếu nhìn mọi người thấy như sơ đồ vẽ là nó sẽ đưa từ đầu header vào, xong rồi đưa qua các cái ống để đưa vào bên trong để làm mát. 네, 헤더가 있고 아까 말씀드린 것처럼 이 건선 사이에 테프론 호스를 이용해서 절연과 공급하는 역할을 하고 있어요. Đầu giữa header với bên trong nó sẽ có phần là Teflon hose kia, là nó sẽ vừa cách điện và đấy là cái đường ống để đưa nước vào bên trong. 지금 이 부분이 지금 그 호스의 그 파이프를 끊는 부분인데 발전기의 슬렌더 발전기의 가장 취약한 부분 중에 하나입니다. Cái vùng 다시 네. 이 부분이 지금 cái phần đấy chính là cái phần mà nó dễ nó yếu nhất ở trong cái máy phát ạ. 나중에 발전기 수명을 평가를 할 때 이 부분의 어떤 누수 문제, 그다음에 이 부분에 대한 브레이딩의 어떤 두께 이런 걸 가지고 발전기의 수명을 진단하도록 되어 있습니다. Thường họ sẽ đánh giá cái tuổi thọ sau này khi mà trong quá trình bảo dưỡng, họ chỉ đánh giá tuổi thọ của máy phát ở cái phần connection, cái phần nối ạ. Thì chỗ đấy có thể là bị dỉ nước này, hoặc là nó có thể bị biến hình ở cái phần đấy, là nó sẽ ảnh hưởng đến tuổi thọ của máy phát. 구체적으로 제 경험에 의하면은 여기 지금 우리가 그 마지막 단에 이제 불이 들어가지 않고 물이 순수하게 건선 스탠드 건선 사이로만 들어가게 하기 위해서 저 부분을 사이사이를 그 브레이딩 작업을 합니다. 용접. 네. 브레이딩 용접. 마이크까지 하셔야 그래서 우리가 그 용접한 그 브레이딩 용접 두께가 보통 한 25mm 되거든요. 근데 이게 한 20년 이상 운전하게 되면 이게 줄어듭니다. 그냥 90 때문에요. 그걸 쓰게 되면 Thường là giữa các cái đường ống thì họ sẽ phải có cái các mối hàn, đường mối hàn là 25mm. khoảng 25 mm của cái mối hàn đấy, nhưng mà khi mà sử dụng lâu ấy, thì các cái mối hàn này nó sẽ bị bào mòn, thì là dần dần các cái mối hàn nó sẽ mỏng lại. 그래서 이 부분이 상당히 취약한 부분 중에 하나다. 발전기 중에서. Đó chính là cái vùng mà rất là dễ bị hỏng hóc và nó dễ bị ảnh hưởng cái máy phát của mình. 이 부분이 누설이 되기 시작하면은 이게 20년과 오랫동안 운전한 다음에 이제 부분이 누설이 되면은 이제 수명이 많이 오래됐다 이렇게 판단할 수가 있고요. 만약 초창기에 저런 여기에서 누수문제 발생한다 그러면 이건 제작상의 문제입니다. Nếu mà máy phát điện sử dụng lâu mà cái phần này nó bị rò ấy, thì là nó thực ra là nó do tuổi thọ càng về sử dụng lâu thì nó bào mòn và nó bị rò rỉ, và nó có thể đấy là do tuổi thọ của nó thôi. Còn nếu mà mình mới sử dụng máy phát điện chưa được một thời gian mà nó đã bị rò ngay ở cái vùng connection đấy rồi, thì tức là do lỗi của sản xuất, thì mình phải để ý xem là cái phần đấy nó có bị rò hay không. 스케이터 건설을 나타내고 있습니다. 일반적인 건설은 다 여러분들이 많이 봐왔기 때문에 문제가 안 되고요. 지금 이 부분이 지금 발전 경제 건설의 스트랜드 건설과 스트랜드와 그 솔리드 스트랜드가 같이 있는 그런 건설이 되겠습니다. 건설이 단면입니다. Đây là cái cuộn dây, cái mặt cắt ngang của cái cuộn dây ấy. 일반적으로 냉각이 발전기 용량이 클 경우에는 냉각을 위해서 전 건선이 스탠드 건선으로 되어 있지만 발전기 용량이 크지 않은 500메가 되는 것들은 스탠드 건선과 솔리드 건선 섞어서 사용을 하고 있습니다. 솔리드. 아니 그냥 간단한 아마 구멍이 없는 거. 그다음에 스탠드 구멍이 있는 거. 합쳐서 섞어서 하는 섞어서 사용도 하고, 그다음에 스탠드로만 전부 다 50메가와트 500메가 이하는 500메가 정도 되면은 두 개를 같이 사용하고 그 이상 되면은 그 전체가 스탠드 건선으로 되어 있다. Bình thường là dưới 500W thì mọi người có thể nhìn thấy cái mặt cắt thì có cái dây có lỗ và cái đặc và cái rỗng đúng không ạ? Dưới 500W thì là megawatt thì là sẽ dùng cái loại mà có cả rỗng và cái đặc. 그 이상은 주로 구멍이 아니 주로
발전기도 제가 정확히는 지금 뭐 보지 않았기 때문에 모릅니다만 아마 스트랜드 건설이 많이 사용되었을 것으로 예상이 됩니다. Chắc là sẽ cái cuộn dây của mình theo thầy chưa được nhìn chính thức bên ngoài nhưng mà có thể là sẽ dùng loại là nhóm Oracle 스트랜드, STRAND. STRAND là cái loại mà có rỗng ở bên trong. 그래서 우리가 변형장 건설에 냉각수 주입하게 되면 그 냉각수가 스트랜드 건설을 통해 이 볼을 통해서 흘러가면서 냉각을 하는 겁니다. Đấy là khi mà mình làm mát thì bằng cách là sẽ đưa cái nước làm mát vào cái cuộn, là nó sẽ thông qua cái lỗ ở cái cuộn kia để đi vào để làm mát này. 여러분들이 저희가 스테이트 플리모노 계통을 케미스트리 관리하는데요. 그 케미스트리 관리가 잘못되면은 예를 들어 구멍들이 막히게 됩니다. 무시에 의해서. 화학 제품 화학관리, 케미스트리. 고정된 냉각수의 수출 관리. khi mà nếu mà mình cái nước vào để làm mát, nếu mà mình quản lý chất lượng lượng nước mà không tốt ấy, thì khi mà dùng lâu ấy, cái nước của mình mà có nhiều chất lượng của nó không tinh khiết, nó không tốt thì là nó sẽ làm tắc những cái lỗ ở trong cái cuộn dây như này. 그래서 여러분들이 운전을 하시게 되면 운전하면서 그런 냉각수 계통에 케미스트리가 제대로 유지가 되고 있는지 항상 관심을 가져야 됩니다. Nên là đây là một cái vấn đề rất là quan trọng của làm mát máy phát. Nên là khi mà mình vận hành máy phát mình cũng phải để ý là cái chất lượng nước đưa vào là nước làm mát vào trong cái cuộn dây. 네, 이 슬라이드는 지금 고용량건설은 저연구조하고 지금 일반적인 구조를 나타내고 있습니다. 보통 고용량건설은 이와 같이 탑바와 바텀바에 이루어졌고요. Tiếp theo là sẽ bằng cách quay đi 와인이네. 저희가 고용량 건설. là cái phần quay đi của máy phát điện thì nó sẽ chia là nó có top 3 với cả bottom 3. 네, 그러니까 저연적으로는 이런 식으로 지금 구성이 되어 있습니다. 아까 말씀드린 컵과 스탠드가 이런 식으로 되어 있고요. 그 주변에 지금 제가 마이카팔 인슐레이션을 이용해서 인슐레이션 작업을 하고 있습니다. Và đây là các cái lớp cách điện của thì đầu tiên là sẽ có cái copper stand, sau đấy sẽ 예, 그 위에 지금 우리가 지금 바아모라는 저연 기술을 사용해서 다시 2차 재련을 하고요. sau đấy sẽ có một lớp cách điện là gọi Đâu? insulation nhé. 네, 그렇습니다. Sau đó thì sẽ có ba áo mô 네, 바아모 인슐레이션 매트리얼. ba áo mô tức là một cái chất liệu cách điện bọc thêm ở bên ngoài. 일단 탑바와 마통과 사이의 결연을 위해서 우리가 필러를 사용하고 있고요. Và để cách điện giữa top 3 với cả bottom 3 thì họ sẽ dùng cái lớp filler để cách điện giữa. 네, 건선이 좀 슬로다고 닿는 걸 방지하기 위해서 우리가 사이드 리플 스프링을 이용하고 있습니다. 이 사이드 리플 스프링 역할은 충격을 흡수하기도 하고 직접 이 건선이 슬롯에 닿는 것을 방지하는 역할을 하고 있습니다. Và tiếp tục sẽ có một cái lớp là side slipper spring để giảm cái độ va chạm giữa cái bottom 3 này với cái thanh đỡ ấy. 그다음에 윗부분은 이제 탑바 윗부분에는 리플 스프링이 달려 있고요. Và 그다음에 이제 top 렌치가 3 달려 있습니다. 예. top ripple spring. Sau rồi thì 이 리플 스프링의 역할은 우리가 이 분양자 건설 충격을 흡수하고 그다음에 그 충격이 이 웨지로 전달되지 않도록 흡수하는 역할을 하고 있습니다. và cái ripple spring này nó để giảm cái độ va chạm. 어디랑 흡수 충격. 그러니까 이 분양자 건설은 계속 바이브레이션 힘들 거 아니에요? Bởi vì khi vận hành máy ấy, thì bao giờ nó có độ rung như này đúng không? Thì phải có cái spring, cái ripple spring để tránh cái độ va chạm vào cái top 3 vào. 이 슬라이드 웨지가 만약 충분히 건조가 된 상태에서 발전이 삽입이 돼야 되는데 발전 제작 과정에서 충분하게 경화 시간을 주지 못했을 경우에는 이 웨지가 운전 중에 이제 경화가 되면서 맨 처음 초기 오버할 때 1년차 오버할 때 점검해 보면은 이 슬라이드 웨지가 막 흔들리는 경우가 있습니다. Rồi cái slide wedge là lúc nào nó phải làm khô hoàn toàn, sau đó thì nó mới được
thì nó mới được cho vào trong cái lõi máy phát điện, nhưng mà nếu mà nó 건조하지 않은 상황에서 nếu mà nó không được làm khô hoàn toàn và đưa vào thì sau này nó sẽ xảy ra nó gây là rung 네. 흔들리는 거예요. 흔들리는. 그래서 이 웨지가 흔들리게 되면은 이 그런 본선이 흔들리기 때문에 그 흔들림에 의해서 저런 루트가 손상이 되고 결국에는 이제 저런 파열이 이어질 수가 있는 가능성이 높습니다. Cái slide wedge đấy nếu mà nó bị rung thì nó cũng làm cho cái top 3 với phần 3 này nó rung, là cái cuộn nó bị rung, là nó sẽ sau này nó sẽ ảnh hưởng đến cái vật liệu cách điện của nó nữa. 그래서 여러분들의 그 발전기 매뉴얼에 천연차, 그러니까 항마실 상업문제를 들어가고 나서 그 보통은 뭐 1년이나 2년 차에 그 1년 1차 오버를 하고 되어 있는데 그때 반드시 우리 계약서에 해가지고 지금 이 웨지의 상태가 괜찮은지를 점검을 해야 됩니다. Thường là một năm, tùy theo từng nơi, một năm hoặc 2 năm sẽ có một cái thời kỳ bảo tu, đại tu đúng không ạ? Thì thời kỳ đại tu thì thường là sẽ phải yêu cầu cái nhà sản xuất máy phát điện này đến để xem tình trạng của cái slide wedge này nó có tốt hay không. Thì thường họ sẽ kiểm tra vào cái thời kỳ đại tu. 나중에 나온다면 이 웨지라는 것은 시간이 경과할수록 또 건조가 되기 때문에 나중에 시간이 또 오래 경과되면 또 그 여기에 타이트하게 들어가 있는 것들이 좀 경화되면 쫄아들어가지고 나중에 오랫동안 되면 또 흔들릴 경우도 있습니다. Lúc đầu thì có thể nó không tăng trình nó khô, nhưng mà càng dùng lâu ấy thì là tight rồi. Sau này nó sẽ bị co vào dần ấy, thì là cái phần wedge này sau này nó cũng sẽ bị rung nếu mà dùng trong một thời gian lâu. 그래서 항상 그 메인 아웃테이지 있을 때, 그러니까 노타를 꺼낸 상태에서 노타를 꺼내는 메인 아웃테이지 할 때는 이 웨지의 상태를 체크하는 웨지 타이텐시 테스트를 해야 됩니다. Thì khi mà trong cái thời gian thời kỳ bảo đại tu hoặc là khi mà mình lôi cái lỗ thô khi mà mình đưa cái lỗ thô ra bên ngoài thì bao giờ mình phải kiểm tra cái slide wedge, tức là cái tình trạng của nó, thứ nhất là nó có bị co hay không, rồi nó có tình trạng tốt hay không nữa. Kiểm tra cái phần đó. 예전에는 그냥 전문가의 어떤 감으로 많이 테스트를 했는데 요즘에는 로봇가 있어가지고 로봇가 전부 다 저걸 테스트하고 되어 있습니다. Ngày xưa thì thường là sẽ do chuyên gia là người ta sẽ dùng kinh nghiệm để kiểm tra, nhưng bây giờ thì có như ở Hàn là có robot để kiểm tra rồi, thì là sẽ dùng robot để kiểm tra được. 이 그림은 지금 발전기 후전자 로타의 지금 빨리 그림을 지금 보여주고 있습니다. Đây là cái phần cấu trúc của cái ô tô. 이쪽이 지금 터빈과 연결되는 커플링 부분이고요. Đầu tiên là phần đầu là cái coupling ở nối với cả là 베어링 전월 부분이고요. và tiếp tục là những phần bearing. 양쪽에 지금 냉각팬이 있습니다. Ở hai bên thì có quạt và mát. 그다음 양 사이드에 이제 리테이닝 링이 있어가지고 리테이닝 링 있어가지고 그 휴전자 건선이 원심력에 밖으로 빠져나가는 것을 잡아주는 그런 역할을 하고 있습니다. Và mọi người sẽ có thấy cái phần retaining ring là cái retaining ring để nó giữ cho cái lực ly tâm nó không bị lệch. 그다음에 이제 끝단에 이제 C 쪽에 베어링이 있고 그다음에 플랫타 링이 이렇게 달려 있습니다. Và về cuối thì nó sẽ có C bearing, sau đấy sẽ tiếp tục là đến collector ring. 그 사이에 이제 플랫타 링이 빼져 있는 거고요. Nó sẽ có một phần nó giữa hai cái ring để cái bearing collector ring thì sẽ có cái collector cooling fan. 그러면 우리가 그 외장기 시스템에서 플러스 마이너스 보는 게 어떻게 휴전자에 전달되는가를 우리가 궁금해할 수 있는데 이런 식으로 지금 그 발전기 축 중심에 홀이 있어가지고 여기를 타고서 지금 도체가 커넥터 링하고 휴전자의 전선하고 연결되도록 되어 있습니다. 우리가 여자 시스템에서 반복되는 플러스 마이너스의 전력이 어떻게 전기가 어떻게 휴전자 호선을 전달되는가 하는 것이 궁금할 수 있는데요. 바로 플랫타 링으로 우리가 브러쉬가 선택을 하고 플랫타 링에서 이쪽 축 사이에 뚫린 공로를 통해서 이런 식으로 도치가 연결되어 있습니다. 이쪽 휴전자 건선하고 플랫타 링 사이에 일단 그 플랫타 링하고 발전기 건선, 휴전자 건선하고 연결하기 위해서 발전기 휴전자 축 중심에 이런 식으로 홀이 있어가지고 컬렉터 링하고 그쪽에 이제 그 휴전자 건선이 있잖아요. 그 연결해서 Cái cuộn dây đó là collector ring thì sẽ có một cái trục, và cái trục cắt lớp mà nó sẽ có
구멍. 네, 홀이 있어서 구멍, 그 구멍을 타고 있는 도체가 ở giữa này thì nó sẽ có một cái lỗ như vậy. 네, 연결되어 되어 있고요. Và 나중에 khi mà 여러분들이 nó tắt ở đây, 예, 여기는 상당히 취약한 수소 누설에 취약한 부위 중에 하나입니다. và đây cũng là một cái phần nó cũng dễ bị hỏng ở bên trong Thì cái cắt điện. 예, 이쪽에 그 건설하고 연결되는 부위와 그다음에 끄트하고 연결되는 부위가 실링이 확실하게 돼야 발전기 내에 있는 수소가 밖으로 이 홀을 통해서 나오지 않습니다. Và cái phần kết nối giữa cooling collectoring이랑 예, 이쪽에 건설하고 với cả cái cuộn dây bên trong cái phần nối giữa collectoring với cả phần nối giữa cái cuộn dây thì lúc nào mình cũng phải nó chặt, nó không bị lỏng lẻo ấy, để không bị 냉각수는 물이 안 나가게끔 얘기하는 거죠. 아니 수소. 이거 이게 색이 빨간색 없는 거야? 네, 이거 하나. 이게 헷갈렸네. 우리가 이 유전자 쪽에 건선이라고 생각하고요. 유전자 건선에서 슬링하고 연결하기 위해서 우리가 가운데 이제 점선으로 된 홀이 있습니다. 축에. 그 사이에 여기 이제 로터랑 로터 슬링하고 đây là rotor và đây là slinging này, ở giữa nó sẽ có một cái đường dẫn và một cái lỗ dẫn như vậy. 그 사이를 통해서 도체가 이제 지나가서 여기 슬링하고 이제 건선을 연결하게 Nó 되는데 sẽ kết nối giữa slinging với cả rotor. 그래서 여기에 지금 이 연결 커넥션 바가 있습니다. 커넥션 봉이 있는데 Nó sẽ có hai cái phần connection, phần kết nối á, nó sẽ có hai vòng nối như vậy. 이 커넥션 봉의 실링이 잘못되면 Cái lúc này mà mình vặn cái độ vặn cái phần cách nối nhưng mà không chặt 이 발전기 내에 있는 수소가 빨리 나갈 수 있다는 거죠. thì nó nếu mà cái phần nối này nó không được chặt đi thì là sẽ khí hydro ở bên trong máy phát nó sẽ bị thoát ra.
나중에 오버할 때 이 부분에 대한 진공시험도 통해서 이 부분에서 건전성을 sau 반드시 này khi mà 확인해야 trong cái 됩니다. phần thời gian mà bảo dưỡng bảo dưỡng toàn bộ thì mình sẽ phải kiểm tra cái độ kín của các cái phần kết nối này nữa. 이 지금 오타 바디 사진을 좀 보여주고 있는 거고요. 오타 바디는 이렇게 제약사마다 좀 특징이 있는데 이런 식으로 그 냉각 폰이 전부 나와 있습니다. Đây là cái phần bên ngoài của cái ô tô. Tùy theo cái nhà sản xuất mà cái phần bên ngoài nó sẽ hơi khác nhau, nhưng mà mình nhìn thấy nó có rất là nhiều lỗ để có thể làm. 여러분들이 발전기 로터를 점검할 때 이 구멍이 막힘이 없이 저 밑에까지 뚫리는 것을 전부 다 확인해야 됩니다. Thì mọi người nhìn thấy cái thân của nó có rất là nhiều lỗ làm mát, đúng không? Thì khi mà trong cái thời gian bảo trì bảo hành của mình, bảo trì bảo dưỡng của mình thì mình phải đảm bảo hoàn toàn tất cả cái lỗ này đều không được bị tắc. 이게 지금 발전기 내부에 이제 수소가 팬에 의해서 순환되면서 나오면서 이제 수전자의 건설을 냉각하게 되는데 그 구멍이 막히게 되면은 그런 흐름이 원활하게 못해가지고 결국은 열을 방지 안 해가지고 결국은 로타의 바란스가 깨지는 그런 문제가 생깁니다. Và các cái khí hydro thì nó sẽ thoát ra ngoài khỏi từ cái lỗ này và nó sẽ di chuyển xung quanh để làm mát cái ô tô của mình. Nếu mà trong trường hợp mà các cái lỗ này nó bị tắc ấy, thì nó sẽ gây đến việc là ô tô nó sẽ bị nóng lên. 이 로타를 지금 만드는 작업인데요. 보통 일반적으로 발전기 축하고 로타하고 그 포직을 통해서 하나의 몸체를 만듭니다. Đầu tiên đây là cái quá trình mình sản xuất cái ô tô. Đầu tiên là nó sẽ là một cái khối. 거기 양쪽에 축을 가공하고 이런 식으로 기계를 이용해서 이게 지금 건설에 들어가는 슬롯이거든요. 로타의 슬롯 전부 다 이런 식으로 가공을 하게 되는 겁니다. Đấy là phần nếu mọi người nhìn thấy bên cạnh đó thì nhìn thấy các cái máy họ cắt những cái slot ở cái ô tô. 이게 일반적으로 그 발전기 로타, 실린더리컬형 로타의 모습을 보여주고 있습니다. Đây là một cái mô hình cơ bản của cái ô tô. 지금 노란색 부분이 지금 다시 실전자 건설을 나타내고 있고요. Cái phần màu vàng là cái con dấu quay như cái quận nhá. 이 위에 이제 우리가 흔히 말하는 로타의 슬롯 맷지가 들어가게 됩니다. Thì ở bên ngoài nó sẽ có slot hết. 이게 지금 로타의 슬롯 맷지인 거고요. Đây là cái 네. 이 슬롯 맷지는 제약사마다 다른데 어떤 제약사는 롱 맷지를 사용하는 경우니까 발전 유전자 처음부터까지 롱으로 된 그런 맷지를 사용하는 회사도 있고 부사처럼 짧은 맷지를 사용하는 부분도 있고 묶어 사용하는 부분도 있습니다. 그것은 제약사마다 그 설계에 따라서 다 특징이 있습니다. cái slot rate là cái name rãnh này thì tùy theo từng nhà sản xuất thì có nhà sản xuất họ sẽ dùng cái name rãnh này dài, nó cái đường dài và nối liền. Còn ví dụ như Lusa thì họ dùng từ cái đoạn ngắn, nên là tùy từng nhà sản xuất thì họ sẽ dùng các loại khác nhau. 네, 여기 발전기 내각팬의 모습과 발전 유전자의 로타 팬의 모습과 발전 유전자 건선의 모습을 보여주고 있는데요. 네, 우리가 지금 두 가지 타입이 있습니다. 이런 식으로 레디에 팬이 있고 액션 팬이 있습니다. Có 보통 hai loại. 네, Là cái rotor pen là cái quạt ô tô ấy thì là có hai loại là dưới là radio pen với cả là ở trên là accessor pen. 레디에 팬은 보통 저속, 그러니까 원자력 쪽에서 사용하는 1800 RPM 되는 그 팬 쪽에 많이 사용을 하고 있고요. 그다음에 액션 팬은 전부 다 그 화력계통 3000 RPM 이상 되는 발전기에 사용을 하고 있습니다. Thường radio là sẽ dùng trong radio pen là dùng trong nhà máy phát điện hạt nhân, thường là dùng trong nhà máy hạt nhân, còn accessor pen là sẽ dùng trong nhà thường là phát điện là 액션 팬이 그 풍량이 굉장히 높고요. 풍량이 크고, 그다음에 보소 기전에 유리하기 때문에 저는 액션 팬을 그 화력 발전기에 사용하고 있습니다. Còn cái quạt accessor pen là cái quạt bốn trục ấy, thì là thường là nó cái tốc độ quay và cái lượng gió của nó lớn, nên là thường sẽ dùng trong các nhà máy nhiệt điện. 오른쪽에 그림은 지금 로타 건선의 지금 단면으로 보여주고 있습니다. Và 이게 cái 건선 건선 사이에 계속 조련지를 집어넣고요. 이런 식으로 쌓은 다음에 마지막 프리팬이 굴러오고 아까 말씀드린 그 웨지를 넣는 이런 타입이 이런 식으로 지금 대략 되고 있습니다. đây là một cái mặt cắt ngang cái ô tô thì mọi người nhìn thấy là nó sẽ từ dưới là sẽ có ví dụ như là subfloor thì là insulation là cái lớp
가운데 지금 냉각을 위한 통로가 지금 만들어져 있는데요. 만약 이 전원기가 이게 안에 그 도체 면에 충분히 탁 붙어 있지 않고 이게 흔들릴 경우에 덜 경화돼가지고 이게 운전 중에 열에 의해서 팽창하거나 수축되면서 이게 구멍을 막을 경우에 이 구멍을 막게 되면은 이 냉각 플루가 형성이 안 돼가지고 결국은 여기에 열로 작용하게 돼가지고 나중에 로타의 진동이 올라가는 문제가 생길 수 있습니다. Thì mọi người giữa các cái lớp vi mạch cứng đấy thì nó sẽ có cái phần cách điện đúng không? Nhưng mà nếu mà dùng phần cách điện thì cái lớp cách điện này nó không được dính chặt và hoặc là nó sử dụng lâu và nó bào mòn, nó có lớp rách ấy, thì cái tức là cái phần giữa là để nén các ấu cơm, nén các 그러니까 수소. xúc. Khi hydro đi nó sẽ có cái đường để đi khí hydro đi vào ở giữa để làm lạnh đúng không? Nhưng mà giữa cái lớp cách điện này nó mở thì là ảnh hưởng đến cái đường gọi là cái đường để làm mát ở vùng giữa ấy. Thì sau này sẽ dẫn đến việc là nóng và đồng thời là rung cái rotor rung rất là nhiều. 실제적으로 발전소에 있었던 사례인데 초기에 시운전이 끝나고 이제 발전기를 기동하는 단계에서 발전기의 로타의 진동이 계속 올라갔습니다. Có một cái trường hợp thực tế là trong cái giai đoạn vận hành thử của nhà máy phát điện mà thầy đã thử ấy, thì lúc này máy càng mới trong giai đoạn vận hành thử thôi mà cái độ rung của rotor rất là cao. 그래서 다시 이제 발전기 셧다운하고 나서 특별한 이상이 있는가 점검을 했는데 특별한 이상을 발견 못해가지고 다시 재기동을 했습니다. Thì họ thấy là rotor rung rất là mạnh, thế là họ đã ngắt máy phát điện. Sau đó thì họ mở lại. Trong lúc họ ngắt họ kiểm tra là không có vấn đề gì lớn xảy ra ở máy phát điện cả. Nên là họ có mở lại máy phát điện. 다시 진동이 1차와 2차와 유사한 경향을 보이면서 진동이 올라갔습니다. Nhưng mà khi mà mở lại lần 2 thì cái độ rung đấy nó cũng vẫn giữ nguyên giống như là cái lần 1 khi mà họ vận hành thử. 그래서 결국은 이제 발전기 유전자 문제가 있다고 생각이 돼가지고 발전기 유전자를 이제 공장으로 반출해서 점검을 해보니 아까 말씀드린 것처럼 이 전원기가 그러니까 그 전원하기 위해서 고체 표면에 고체 표면에 붙이게 되거든요. Thế nên là họ đã, bởi vì họ vẫn thấy cái rotor này rung, rotor ép cho họ của mình. Nên họ đã họ lấy rotor ra họ gửi lại về máy sản xuất để họ kiểm tra. 그 전원기가 경화가 이제 완전하게 굳어가지고 경화가 된 다음에 이제 발전소로 왔어야 되는데 공장에서 시간이 없으니까 이 도체에 붙인 전원기가 경화되기도 전에 딱 붙기 전에 이제 발전기 조립해서 이제 발전소로 오다 보니까 그게 이제 실제적으로 발전기 운전해서 온도가 올라가서 그게 이제 안에서 그 전원기가 이제 도체 표면하고 따로 나오는 거죠. Đây là ở giữa như cái lớp kim loại với cả cái chất cách điện này thì đáng nghe khi ở nhà máy thì họ phải dán xong, họ phải để khô hoàn toàn, sau đó thì họ mới lắp vào và họ được chuyển về cho nhà máy phát điện. Nhưng mà trong quá trình sản xuất, bởi vì là cái nhà máy sản xuất rotor họ không có thời gian nên là họ dán vào rồi chưa khô họ đã chuyển ngay lại cho bên nhà máy phát điện rồi. Nên là khi vận hành thì nhiệt độ nóng lên dẫn đến việc là các cái lớp cách điện này nó bị nghĩa là không dính vào cái lớp kim loại ở bên trên làm cho máy làm cho cái rotor này nó bị rung. 그래서 여러분들 로타를 빼서 발전소 점검할 일이 있으면은 로타의 냉각 구멍 하나하나 전부 다 체크를 해가면서 구멍이 막혔는지 안 막혔는지 반드시 확인해야 됩니다. Thế nên là khi mà mọi người trong cái thời gian tại khu mà hoặc là trong cái thời gian nào mà lôi cái rotor ra khỏi máy phát điện ấy, thì sẽ phải kiểm tra là từng cái lỗ ở bên ngoài của cái rotor này nó có bị tắc hay không. Cái cuộn giấy của lỗ tó này có lỗ hay không? Cái cuộn giấy của lỗ tó là lỗ cơ quay lên là có cái lỗ cuộn giấy không, hay là chỉ có lỗ ở phía ngoài thôi hay là ở bên trong cũng có. Anh nên hỏi vậy. Vì là cuộn giấy tức là có phần vỏ không? Có phần vỏ. 와이딩에는 구멍 없고 밖에 겉에만 구멍이 있는 거죠. 아닙니다. 와인딩에 구멍이 있고, 그러니까 와인딩 하나하나 다 구멍이 있어가지고 이 구멍을 통해서 Ở bên trong cái cuộn wiring ấy, là cái cuộn dây đúng không? Là nó cũng đều có lỗ, nó sẽ có từng cái lỗ giống như là cái hình vẽ vậy. 우리가 로타가 회전하면서 나중에 나오는 건데 이게
팬 다른데 이 어떤 발전기는 이렇게 유전자 표면을 타고 냉각 공기가 이렇게 안쪽으로 들어가는 게 있고요. 들어가 나오는 게 있고 어떤 발전기는 여기를 통해서 들어가서 이렇게 나오는 게 있어요. 그런 두 가지 타입이 있는데 지금 아마 여기 타입은 아마 밖에서 이렇게 들어가가지고 그 공기가 이렇게 소환되는 이런 형태가 될 거예요. 팬 얘기하는 건 네. 아니고. 팬에 의해서 그 공기가 순환되는 거죠. 순환. 그러니까 발전기 로타를 냉각시키기 위해서 그 냉각 공기가 들어갈 거 아니에요. 네. 들어가는 걸 목표다. 이런 식으로 들어갈 거라고. 그래서 그 로타하고 전선하고 이 전연자 구멍이 다 일치가 돼가지고 저 밑에까지 통과가 다 돼요. 밖에랑 안에 네, 여기서 여기까지. 예. từ cái cuộn dây ở bên ngoài là nó sẽ có bình thường là cái làm mát qua cái phay này đúng không ạ, là nó sẽ có đường nối từ bên ngoài về bên ngoài khí hydro nó sẽ vào bên trong làm mát này, là nó sẽ có một cái lỗ từ ngoài vào trong luôn. nó quay 구체적으로 로타 전선에도 Đấy, 이거와 똑같이 구멍이 뚫려 있어요. còn hơn này Còn hơn trong này. cái cuộn là nó cũng sẽ có cái lỗ giống như bên ngoài như này, từ bên trong nó cũng sẽ có. 여기서 구멍을 통해서 이렇게 보면 구멍 통해서 보면 이렇게까지 딱 보이더라고요. Thế là khi mình nhìn vào cái lỗ này thì sẽ nhìn thấy sang cả bên mặt bên kia luôn, là mình nhìn thấy ở bên dưới là nó sẽ là một cái lỗ không với nhau như này. 네, 이 그림은 지금 발전기 로타의 건선을 보여주고 있습니다. 아까 말씀드린 것처럼 우리가 메달 시스템에 플러스 마이너스 와가지고 이 쓸리는 콜렉터 내용 중에서 있는 발전기 건선에 연결되는 거고요. 여기 안에 이제 내부 컨덕터 바가 들어가는 홀이 있어가지고 그 홀을 통해서 이렇게 로타 콜렉터 링하고 건선하고 연결되어 있습니다. Như mọi người nhìn thấy hình thì đây chính là có một cái rotor 네, cái rotor thì nó sẽ có đầu tiên là có cái connection bộ góp điện, sau rồi thì sẽ đến thanh dẫn điện connection 3, sau rồi điện đến dây của rotor, sau đến quạt và bóng chặn. 그다음에 지금 아래쪽 오른쪽 아래 보이는 그림 지금 콜렉터 링의 표면을 보여주고 있는데요. Ở dưới là cái bề mặt của collector ring này. 이게 반짝반짝하죠? Nó sẽ bóng. 아마 지금 여러분들 발전소는 발전기를 아마 이게 아마 그냥 표면이 그냥 스트랩 그냥 스트랩 표면처럼 보일 겁니다. 지금은 광이 없는 거예요. 광이 없죠. Nhưng mọi người nhìn thấy ở đây là thấy nó bóng không, nhưng mà có chắc là bây giờ máy phát điện của mọi người cái bộ phận này thì nó sẽ là mờ chứ nó không bóng như vậy. 그러니까 나중에 이제 브러쉬를 연결하고 발전기를 한 2, 3개월 운전하게 되면 이런 식으로 이제 Sau này khi mà 네. kết nối nó với 하게 cái board, 되는데요. sau vận hành của 2-3 tháng thì nó sẽ trở lên bóng như vậy. 이게 이제 브러쉬의 탄소가루하고 공기하고 여러 가지 탄소랑 이런 게 겹쳐져가지고 그런 게 섞여져가지고 만들어지는 이게 탄소 피막입니다. 탄소 피막. 필름. 카본 필름. Nó sau khi một thời gian vận hành của 2-3 tháng ấy, thì là khi mà kết nối với cả cái board thì nó sẽ tạo ra một cái lớp filler, một cái lớp vỏ bên ngoài từ tháng 근데 네. lớp bảo than bên ngoài carbon filter ấy ạ. từ 그 tháng 카본 필름. 근데 보통 이게 잘못 형성이 되면 나중에 발전기 문제에 영향을 줄 수가 있습니다. 그래서 나중에 한 2, 3개월 운전한 후에 탄소피망 제대로 형성이 되는가도 한번 볼 필요가 있습니다. Thì sau này với vận hành khoảng nếu mà cái lớp cái filter than này mà nó hình thành không được tốt ấy, thì là nó cũng ảnh hưởng đến máy phát điện của mình, nên khoảng sau 2-3 tháng vận hành thì mình sẽ phải kiểm tra được 탄소 피박의 역할은 cái lớp than này. 브러쉬하고 콜렉터링하고 컨택을 좋게 하고 Cái lớp vỏ than này sẽ giúp cho cái brush với còn cái connectoring 콜렉터링하고 브러쉬하고 connectoring với cả cái brush của mình 네. nó chạm vào nhau tốt hơn nhiều cái lớp than này ạ. 그다음에 전류가 잘 흐를 수 있도록 해주는 역할을 하고 있습니다. Và dòng điện nó cũng sẽ chạy qua tốt hơn. 만약 이 탄소 피막이 잘못 형성이 됐거나 어느 한쪽에 이렇게 형성이 안 되고 이런 경우에는 향후 이게 나중에 불꽃이 발생할 수 있는 그런 염려가 되고 그런 가능성이 있고요. Nó không hình thành không tốt, hoặc là chỉ có một mặt nó hiện hình thành cái lớp vỏ than này thôi, thì sau này có thể gây 불꽃 khi mà gây ra tiên lửa ở cái vùng này. 그래서 여러분들 그 아웃
입고할 때 저 피막을 눈으로 육안으로 다 확인해가지고 전부 다 그 일률적으로 확인이 형성이 됐는가 반드시 확인해야 됩니다. Sau khi cái thời gian tái tu của mình thì chúng ta sẽ nhìn thấy cái bộ phận này, nhìn thấy bằng mắt được luôn, thì mình sẽ phải kiểm tra xem là cái lớp vỏ than này hình thành tốt hay không. 만약 이 탄소 피막이 어느 부분이 형성이 안 됐거나 울퉁불퉁하게 형성이 될 경우에는 나중에 불법 발생이 돼가지고 나중에 여기서 화재가 될 가능성이 발생될 가능성이 높기 때문에 반드시 외부 전문가를 불러가지고 폴리식 작업을 한 다음에 발전기를 다시 집어넣어야 됩니다. Cái lớp than này rất là quan trọng, nếu mà nó hình thành không đều hoặc là có một chỗ nào hình thành, một chỗ nào không hình thành thì sau này sẽ dẫn đến việc là bắn tia lửa và có thể xảy ra cháy. Thế nên là khi trong cái thời gian đại tu thì là mình sẽ phải có chuyên gia để kiểm tra cái phần này. 네, 발전기의 슬리핑 모습을 지금 세밀하게 보여주고 있는데요. 여기 간단한 스키믹 다이어그램이고요. 발전 유자 시스템에서 플러스 마이너스 와가지고 슬리핑을 통해 흐르다 링을 통해서 발전기 건선이 연결되는 그런 모습을 보여주고 있습니다. 여기는 지금 발전기의 브러쉬 매거진입니다. 발전기의 브러쉬를 우리가 연결할 때는 그런 매거진에다가 여러 개를 띄워서 이제 발전기에 이런 식으로 지금 장착하게 되는데요. 이 그림은 지금 부산에서 제공한 발전기 트랙터 림의 모습입니다. Đố con chịu. Đấy, cái từ đưa ông đến một chiều vào lỗ to bao giờ thả Nó là cái chi tiết của vòng trượt này phát vào các cái tín hiệu vậy. Chốt. 네, 처음부터. 네, Đố con là 이 그림 발전기의 그냥 일반적인 모습을 보여주는 스케믹 전면입니다. 스케메틱. 그냥 간단한 전면, 심플 전면. 그래서 발전기의 셀터 시스템에서 만들어진 플러스 마이너스 전기가 cái 플랫다 링을 통해서 이런 식으로 그 발전기 로타 건선에 연결됩니다. cái cơ cấu cơ bản của việc tạo ra cực âm và cực dương ở trong máy phát đấy. 네, 이 그림은 지금 발전기의 플랫다 링의 세부적인 모습을 보여주고 있는데요. 무슨 링이에요? 세부 발전기 플랫다 링. Đây là cái thành phần chi tiết của collector ring. 네, 중간에 지금 내각 팬이 플랫다 링 내각 팬이 있고요. Ở giữa thì sẽ có cái cooling fan. 네, 양쪽에 플러스 마이너스 플랫다 링이 있습니다. Ở hai bên thì sẽ có collector ring âm và dương. 그다음에 그 스태틱 여자 시스템에서 그 플랫다 링하고 전기를 전달하기 위한 그 브러쉬가 Và ở bên cái brush có cái chổi ạ. 브러쉬 매거진에 달려 있습니다. Nó brush sẽ 매거진. gắn, 네. nó sẽ gắn ở cái phần màu xanh, màu tím ở trên hình ạ. 나중에도 나오겠지만 최근에 저희들이 플랫다 링 쪽에서 화재가 발생했습니다. Và ở Hàn thì gần đây cũng có trường hợp cháy ở cái collector ring. 제가 원전을 발전 40년 넘게 운전했는데 플랫다 링에서 화재가 나는 경우가 처음이었습니다. Nó xảy ra ở nhà máy điện hạt nhân và trong 40 năm thầy làm việc ở nhà máy Ui điện hạt dồi. nhân thì lần đầu tiên có cái cháy ở cái collector ring này. 의외로 플랫터링에 대해서 간단하게 그냥 단순하게 생각하는 사람들이 많은데 오히려 여기가 상당히 취약 포인트 중 하나입니다. Cái collector ring này thì nhiều người nghĩ là nó cũng không quan trọng lắm, nhưng mà nó cũng là một cái bộ phận rất là dễ xảy ra hỏng hóc. 이게 그 브러쉬가 처음에는 이제 제작사에서 전부 다 공급을 해서 이제 동일한 브러쉬를 사용하는데 Đầu tiên là khi mà mới sử dụng thì cái brush, cái chổi này là sẽ do nhà sản xuất người ta cung cấp thì nó sẽ đồng đều như nhau hết tất cả các cái chổi này. 이제 시간이 지나면 제작사가 공급하는 브러쉬는 단가가 비싸고 또 일반 브러쉬 메이커에서 만드는 브러쉬는 좀 가격이 싸니까 이 입찰 같은 걸 통해서 이제 다른 브러쉬 메이커의 브러쉬 전문 메이커의 브러쉬 사서 쓰는 경우가 많습니다. Tại vì cái chổi này thì khi mà nhà sản xuất cung cấp lúc đầu thì là người họ sẽ có hãng sản xuất riêng về cái chổi này và thường là sẽ khá là đắt. Về sau thì khi mà sử dụng lâu dài, khi mà cần phải thay chổi thì là có thể nhà máy phát điện họ sẽ sử dụng các cái loại rẻ hơn hoặc là sử dụng các cái loại brand, các cái loại thương hiệu khác thì nó sẽ không đồng đều với cả là cái chổi ngay từ đầu mà nhà máy sản 이제 xuất. 그런 경우에 제작사에서 사용하는 브러쉬, 제작사에서 사용하는 일부는 제작사에서 사용하고 있고 일부는 다른 메이커를 사용하고 있으면 두 개의 특성 차이 때문에 이게 불꽃이 발생합니다. Nếu mà chẳng hạn sử dụng một phần là vẫn là những cái chổi cũ của nhà sản xuất ngay từ đầu người ta
đấy mình thay một cái hãng sản xuất khác, không cùng với cả là không cùng với hãng trổ mà ngay từ đầu mình sử dụng ấy, thì nó sẽ có các cái cấu trúc khác nhau cũng như là các cái yếu tố khác nhau ở cái trổ này, dẫn đến việc là sẽ dễ bị đưa ra các tia bắn, tia lửa. 그래서 가능하면 브러쉬를 같은 레일을 사용해줘야 되고요. 네, 또 Tốt 한 nhất là 가지는 nên dùng cùng trổ của tất cả các trổ đều dùng cùng một hãng. 브러쉬를 사용하다 보면 그 브러쉬를 바른 양이 좀 차이가 있기 때문에 브러쉬를 교체하게 되는데 그런 경우에는 한 20% 정도로 초과하면 안 됩니다. Và trong khi sử dụng các cái trổ này thì cái độ bào mòn của nó cũng có thể là khác nhau ấy. Thì mỗi lần thay thì 20%만 바꾸는 20% 이내에서 바꾸라고. thường là không nên thay quá 20% trổ trong một lần, chỉ thay dưới 20%. 이게 브러쉬 쪽에서 문제가 발생이 되면 브러쉬만 문제가 되는 게 아니고 이게 바로 옆에 있는 샤프트 쪽으로 열이 전달되면서 샤프트가 녹는 경우가 많이 발생이 됩니다. Ngoài cái trổ không chỉ có xảy ra vấn đề với trổ mà có thể xảy ra với vấn đề với cả cái sáp. 쭉. Với cái trổ ạ. Sáp cái trổ. Đó là như ông giải thích lại đơn vị của giấy điện á, đơn vị kiểm điện từ DC43 mà tới collect tới các cái vật đấy. DC43 cho đến DC43 này Từ đâu? Bật ring gì còn DC43 thì phải thiết tải như không tới cái carbon bao đợt Tới đâu ạ? tới thứ ba từ dưới đến thứ phải Tới carbon motion. như vậy ông giải thích là cái đơn lý của dây điện của điện lý như thế nào từ đầu cả đó ấy. Ông giải thích là thêm là cái khi mà thay cái trường thám ấy thì nếu mà thay lúc phải hoạt động thì cách thay như thế nào đây có vấn đề gì để thay. Tức là em không hiểu ý của anh hỏi lắm là từ dây đường điện đi từ DC43 đến carbon brush như nào đúng không? Đi vào các bộ phận nào? 전류가 어떻게 흘러가는 DC43에서 carbon 자, brush. 여러분들 여자 시스템도 아마 두산의 여자 시스템일 Đấy, 겁니다. từ của mình cái này cũng là static exciter và cũng của Busan đúng không ạ? 예, 그러면은 여기서 발생되는 이 DC가 어디로 오냐면 Nhưng mà cái DC này nó sẽ 여기 밑에 부스를 타고 옵니다. 부스를 타고 와가지고 nó sẽ đi từ cái 예, bus. 여기로 연결되거든요. 이게 Đây 지금 nó sẽ nối ở đây. 플러스 마이너스 여기서 부스가 와가지고 여기 플러스 여기 마이너스 이렇게 될 겁니다. Đây là 여기 bus bar 있죠? 여기 안에 지금 이제 부스가 들어가 있죠. Đây là bus bar. Nó sẽ kết nối lên đây. cái cư nó 맞습니까? vòng lên 네, 여러분들 여기 발전기에 지금 부를 정확히 몰라가지고 제가 말씀드린 건데 저희 발전기의 부스는 지금 여기 밑에를 타고서 이렇게 오도록 되어 있어요. 부스가. Không biết là bus bar của mình nối máy phát điện của mình nối như nào, có nối giống như này. Đây là cái ví dụ là cái máy phát điện ở nhà máy của thầy là nó bus bar là như này. Thì Việt Nam cho em Zalo em gửi cái nhà máy hiện tại của bên mình như thế nào cho thầy xem. 그래서 여기서 오는 네, 여기 발전기에서 살짝 보여준다고. 그럼 em đưa hình cho thầy rồi. Em cho thầy xem. Thầy chị đã. Bus bar. vượt quá lên từ dưới cái tư lên này Chúng ta một cái cái điểm nó dưới nổi lên cái với mà từ dưới lên mà dây đồng dây dường lên cái bạn nó điểm quá là tập chiều rồi từ dưới lên cái tầm đầu Nhưng mà dù nó chị cũng không gửi cho thầy phải vào cái máy tính. không phải là cái gì nữa cái gì 그러면 Thầy phải máy tính của thầy. 지금 여기에 지금 DC 부스바가 여기에 연결됐거든요. DC 부스바는 아마 밑에서 이렇게 올 겁니다. Trong mà bình thường DC bus bar thì nó sẽ cái DC nó sẽ đi từ dưới xong nó đi lên. Nó sẽ có cái phần kết nối. 부스바로 온 전류가 이 부스 위를 통해서 Nó sẽ đường điện nó sẽ đi thông qua cái bus ring. 예, 부스 링을 통해서 이게 전류가 흐르게 되고요. Nó sẽ đi 여기서 lên đường điện, 이제 nó sẽ đi lên 네. như vậy. 여기서
여기서 이제 브러쉬 매거진 쪽으로 nó sẽ 전류가 이제 전달됩니다. nó sẽ đi qua đến đi từ DC 3 nó đi từ bus 3 lên đến DC bus 3 xong rồi đến bus ring xong rồi đi qua magazine xong đi xuống cái cross 그럼 매거진에 들어있는 여러 개의 그 브러쉬를 통해서 이게 전류가 나눠지게 됩니다. cái ở cái magazine này thì nó sẽ có nhiều cái chổi ở đấy đúng không? Thì nó đi lên đấy rồi nó sẽ 네, 그러면서 그 전류가 이제 이 콜렉터에서 접촉하면서 그 전류가 전달되겠죠. thì từ đó cái đường điện nó đi lên đến magazine xong xuống cái bus thì nó sẽ kết nối với cả collector kia thì nó sẽ có đường điện như vậy. 그러니까 여기 지금 여기 끝에 달려 있는 이 버스 링 있잖아요. 이게 상당히 이게 중요한 역할을 하는 거죠. Nên là mọi người thấy là cái bus ring cái phần này á, phần này thì rất là có vai trò rất là quan trọng. 지금 여기가 이 검정색을 든 부분은 여기 배리어 부분은 Và cái phần màu đen là phần 이 barrier. 배리어 부분은 이거 전연체입니다. 전연체. Là barrier này thì nó là cái vật liệu cách 아주 điện. 두꺼운 프레시보드. Nó sẽ rất là dày. 그래서 Rất là dày. 화재가 나면 얘네들 타버려요. 나중에 보여드릴게요. Nếu mà xảy ra trường hợp cháy thì cái đấy nó sẽ bị chảy hết cái phần barrier thì nó sẽ bị chảy. 네. Tí nữa thì thầy sẽ cho xem cái ảnh phần barrier này. Nè ơi, anh hỏi ông có cái tiêu chuẩn độ dai nặng của tôi thám bao nhiêu thì là phải mình Cái phải chổi thấy ạ. Đó. đúng không? Nó nặng bao 혹시 nhiêu 그 브러쉬 길이 어느 정도 줄여야 이제 바꾸는지 그것은 여기서 이쪽으로 말하기 그렇고요. 매뉴얼을 보셔야 됩니다. 매뉴얼을 보면 원지 교체라는 게 나와있기 때문에 cái này nó sẽ có barrier từ nhà sản xuất ấy. Thì 여기서 그것은 정확하게 지금 제가 정확하게 말씀드릴 수가 없습니다. cái này nó sẽ không thể nói chính xác được là ở đây bởi vì nó sẽ có barrier. Đấy miếng cỏ. 이게 매크로마다 다 매뉴얼이 있는 거죠. 여기 다 있어. 그 두산 매뉴얼 다 분명히 있을 겁니다. Nếu mọi người xem menu cái hướng dẫn của bên Busan là sẽ có đấy. Cho chị cứ check out. 네, 10분 전, 네. Biết cho họ là nhiệt độ tiếp xúc đúng mà thử than của họ là các bao nhiêu bát thương Từ đâu? thử than tiếp xúc qua trong củ Từ cái than á. chỗ làm chỗ tiếp xúc qua trong bao nhiêu bát thương chỗ sáng Chỗ nào màu nào? Là chổi hạt tiếp xúc với cái lô Với có luôn á. cái này đúng không? 온도가 브러쉬랑 이거 그 접촉하는 온도가 nhiệt độ là không được quá bao nhiêu em muốn biết là 제가 보기에는 그 온도보다는 여기서 이것을 냉각하기 위한 냉각 공기가 이렇게 냉각 공기가 흘러갑니다. 그 냉각 공기 입출 온도를 감시하는 게 훨씬 더 좋습니다. thầy bảo nhiệt độ không quan trọng, chủ yếu là cái đường làm lạnh nó đi vào nó không bị làm sao hết thì là mình quản lý là chủ yếu quan trọng là cái đường làm lạnh đi qua cái phần đó ấy. 사실은 이 면을 우리가 온도 중에 본다는 게 굉장히 어렵거든요. 그래서 거기 온도를 정확히 측정하는 경험은 없습니다. Tại vì là khi mà trong vận hành ấy thì mình không thể đo được nhiệt độ của cái vùng đó đâu, và thầy cũng chưa có kinh nghiệm nào mà khi vận hành mà lại đo nhiệt độ ở đúng cái vùng đó cả. 그래서 여기에 많이 문제가 있어서 열이 발생이 되면 여기서 들어가고 나가는 중에 온도차가 분명히 발생이 됩니다. Nên là có một cái tip đấy là nếu mà nhiệt độ của cái vùng màu xanh, cái collectoring kia mà nó bị cao ấy, thì chắc chắn là nhiệt độ của cái khí cái đường làm lạnh đi ra ngoài nhiệt độ của nó cũng sẽ khác, thì mình sẽ để ý là cái phần nhiệt độ của đường làm lạnh đi ra ngoài. 혹시 온도차가 나면 그걸 절대 무시하면 안 됩니다. Thế là mình sẽ phải để ý xem có thay đổi nhiệt độ của cái đường làm lạnh đi ra ngoài hay không. 네, 여기까지 하고 쉬겠습니다. Mình nghỉ vào 10 phút.